Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ta xuyên không. Còn trở thành đệ tử ngoại môn của Thái Huyền Kiếm Tông. Chúc mừng ký chủ kích hoạt hệ thống bị trục xuất khỏi tông môn. Chỉ cần bị trục xuất khỏi tông môn sẽ được thưởng tu vi chân tiên. Tuyệt quá. Sếp, muộn thế này, gọi ta đến nhà làm gì? Có muốn làm bạn trai ta không? Ta đồng ý. Ba ngàn năm trước, lục địa thiên cương tiền mà tranh đấu, chiến đấu không ngừng. Kiếm thần Thái Huyền dùng Thái Cực Thần Lô luyện kiếm trời đất, chủ sát thiên ma, một trận định càn khôn. 3.000 năm sau, may mà bà đây có tầm nhìn xa. Nếu theo người, cả đời này coi như xong. Ta xuyên không. Còn trở thành đệ tử ngoại môn của Thái Huyền Kiếm Tông, thiên hạ đệ nhất. Chờ đã, chuyện gì thế này? Đệ tử ngoại môn này ai giết? Lâm Phàm làm. Trời ạ, đây là muốn đổ tội cho ta. Nguyên thân ta chỉ là luyện khí cảnh nho nhỏ, sao có thể? Chúc mừng ký chủ kích hoạt hệ thống bị trục xuất khỏi tông môn. Chỉ cần bị trục xuất khỏi tông môn sẽ được thưởng tu vi chân tiên. Ta chỉ cần bị trục xuất khỏi tông môn là có thể vũ hóa thành tiên. Nhưng thành tiên để làm gì? Ta không muốn thành tiên. Ta muốn trở về, trở thành chân tiên, có thể đạt được trường sinh, không bị ảnh hưởng bởi kết giới, có thể tự do xuyên qua, trở về hiện đại làm tiên nhân. Tuyệt quá. Thử luyện tông môn, thiên tài ngoại môn, xuất sắc nhất bị giết. Đây là trường hợp đầu tiên kể từ khi khai tông lập phái ngàn năm. Bây giờ khai báo, chỉ trục xuất khỏi tông môn. Nếu bị ta điều tra ra, thì sẽ là được chết. Khoan đã, ta không nghe nhầm chứ? Trục xuất khỏi tông môn là trời giúp ta. Ta thừa nhận, không cần điều tra nữa. Ta khai báo hết. Ngươi, là ta giết. Hay là, ngài hãy trục xuất ta khỏi tông môn đi. Lâm Phàm, ngươi hãy nghĩ kỹ rồi hãy trả lời. Một luyện khí cảnh, sao có thể giết được trúc cơ cảnh? Ta đánh lén. Trưởng lão, người tin ta đi, thật sự là ta làm. Lâm Phàm, ngươi thật to gan. Chuyện lớn như vậy, sao có thể chỉ bị trục xuất khỏi môn phái? Lâm Phàm, cảm ơn ngươi đã gánh tội thay ta. Xem Liễu trưởng lão một tát, có thể vỗ chết người không? Hình như chuyện lớn rồi, chẳng lẽ ta vừa xuyên không tỉnh kim thủ chỉ đã gặp chuyện? Trời ơi, ngươi muốn chơi ta? Trời ơi, ngươi muốn chơi ta? Tốt. Tốt. Ngàn lần tốt. Cái gì? Liễu trưởng lão, ngài đây là... Làm sao người biết? Hắn là gian tế của Thiên Ma Tông, hơn nữa ra tay trước. Giết hắn. Liễu trưởng lão, này, đang nói gì vậy? Sư tôn, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tên thiên tài này thực chất là gian tế của Thiên Ma Tông. Hắn trà trộn vào đây, muốn phá hoại cấm địa của tông môn ta. May mà bị Lâm Phàm phát hiện. Nếu để hắn thành công, hậu quả thật khó lường. Thì ra là vậy. Trời phù hộ Thái Huyền Kiếm Tông lạnh xuống. Kể từ hôm nay, Lâm Phàm được thăng lên làm đệ tử nội môn, thưởng 10 viên trúc cơ đan. Nhập môn hạ ta tu hành 10 viên trúc cơ đan. Thật là hào phóng. Lâm Phàm đây là một bước lên trời. Mẹ nó, chỉ 10 viên trúc cơ đan, sao bằng ta thành tiên được? Đạo gia ta muốn phi thăng, không cần trúc cơ nhỏ bé. Lâm Phàm, nếu ngươi không muốn chịu khổ, tốt nhất hãy nói thật. Nếu không ta sẽ đánh gãy chân ngươi. Sư tôn, nhường công lao cho hắn, ta sẽ có cơ hội bị trục xuất khỏi tông môn. Ra tên giàn tế đó là đệ tử phát hiện trước. Đệ tử mới là người có công. Là vậy sao? Vâng, đúng vậy. Là Lâm Hành sư huynh phát hiện trước, ta chỉ thay mặt thực hiện. Muốn thưởng cũng phải thưởng Lâm Hành sư huynh. Còn ta, mạo danh, lừa gạt trưởng lão, đáng lẽ phải bị trục xuất khỏi. Thì ra là vậy. Mạo danh, đại nghịch bất đạo, phải trục xuất sư môn. Sư tôn, Lâm Phàm sư đệ nói đúng. Tên gián điệp đó đích thực là đệ tử phát hiện trước. Sư tôn, người đánh ta làm gì? Vi sư hôm nay cố ý thử, chính là xem ngươi có dũng khí đứng ra hay không. Nhìn Lâm Phàm, thân là sư đệ, vì tình nghĩa đồng môn, gánh tội thay ngươi. Ngươi còn mặt nào làm sư huynh? Thật là làm nhục Thái Huyền Kiếm Tông. Truyền lệnh ta, từ hôm nay Lâm Hành giáng xuống ngoại môn đệ tử, tức bỏ thân phận nội môn, quét dọn Thái Cực Điện 3 tháng. Cái gì? Sư tôn, sư tôn, sư tôn, sư tôn, đừng trách ta, ta cũng không muốn. Linh Nhi, người dẫn hắn đi, làm quen nội môn. Vâng. Theo ta. Được được. Lâm sư đệ, ngươi vừa thăng lên nội môn đệ tử, mỗi môn quy rất nghiêm. Đây là môn quy, nhất định phải ghi nhớ, để tránh phạm lỗi. Vâng. Nhiều môn quy vậy, ta làm sao nhớ hết? Ấy, sư tỷ, sao, ta mà phạm môn quy thì sao? Nhẹ thì bị phạt, nặng thì bị đuổi khỏi tông môn. Vậy ta phải làm sao mới bị đuổi khỏi tông môn vậy? Sư đệ, hỏi cái này làm gì? Tìm hiểu thôi, phòng ngừa vạn nhất mà. Không được vô lễ với trưởng bối, không được ỷ mạnh hiếp yếu.
không được phá hoại của công, không được ảnh hưởng người khác tu luyện, không được buông thả tùy ý, không được tuyên truyền phim Nhật hai người, không được. Sư đệ, đệ đi đâu đấy? Ê sư đệ, đệ chạy nhanh vậy làm gì? Sư tỷ, hắn làm gì thế? Lâm Hành đang luyện khí thì đừng làm phiền. Vậy nếu ta làm phiền thì sao? Nếu phân tâm thì có nguy cơ nổ lò. Nếu lò luyện kiếm bị hỏng chắc chắn sẽ bị phạt. Hiểu rồi, không được phá hoại của công, không được ảnh hưởng người khác tu luyện, phân tâm sẽ nổ lò sẽ bị phạt sẽ bị đuổi khỏi tông môn. Hoàn hảo. Sư tôn phạt người quét sân, vậy mà ngươi lại đi luyện khí. Đệ đúng là vô lễ với sư tôn. Môn quy rồi, cút đi, đừng làm phiền ta. Sư tỷ, tỷ nhìn hắn kìa, hắn đây là ỷ mạnh hiếp yếu. Ta cũng đến giúp. Lâm Phàm, ngươi làm gì vậy? Ngọn lửa thật dữ dội. Sao mọi người đều đi rồi? Ta không biết luyện khí, bản mệnh chân hỏa thật vượng. Ta đã đánh giá thấp thiên phú của Lâm sư đệ. Những nguyên liệu này luyện hỏng rồi, ngươi làm sao giao nộp? Vậy ngươi còn không mau đến giúp? Diệp sư tỷ, không ổn rồi. Thiên Ma tông đến tập kích, đánh bị thương vài đệ tử ngoại môn. Ta cùng ngươi đi xem. Ngươi ở đây khống chế lửa cho đừng lung tung. Đợi ta quay lại. Sư tỷ, ta không đợi được. Lâm Phàm, đây là tự ngươi chuốc lấy, luyện hỏng những nguyên liệu này, xem sư tôn phạt ngươi thế nào. Không sao, ta ở lại cũng vậy thôi. Vậy ngươi lại đây giúp đi, đừng vội, để ta xem. Lâm Phàm, cái này khống chế lửa không đúng. Hỏng rồi. Ngươi gây họa rồi. Vậy sao? Ta gây họa rồi. Nguyên liệu luyện hỏng, bị đuổi khỏi tông môn là chuyện nhỏ. Cái lò luyện này nổ rồi. Mạng nhỏ không giữ được. Ngươi đợi đấy, ta đi gọi người ấy không được. Ngươi không thể đi, ngươi đi rồi ta phải làm sao? Ta chỉ muốn bị trục xuất khỏi tông môn lập địa, ta không muốn chết. Ngươi buông ta ra trước. Ngươi buông ta ra, ngươi đang làm gì? Không tốt. Nổ rồi, chỉ vậy thôi. Cũng chẳng ra sao. Hù chết ta. Lò luyện bằng nhíp xe tải tái chế ngàn năm. Cứ như vậy, nổ rồi. Lâm Phàm, dám gây ra đại họa như vậy, sư tôn đến, nhất định sẽ đuổi ngươi ra khỏi tông môn. Đây là chuyện gì vậy? Sư tôn, đều là lỗi của con. Con đã luyện đổ lò luyện kiếm rồi. Lâm Phàm, lò luyện kiếm này, Liễu trưởng lão dùng nhíp xe tải tốn hao tâm huyết luyện chế mà thành. Ngươi cứ thế mà cho nó nổ, ngươi có nghe thấy không? Là Lâm Phàm làm đổ, ta cũng không cản được. Linh Nhi, cho ta một lời giải thích. Chết rồi, hiếm khi thấy sư tôn nổi giận lớn như vậy, ngươi coi chừng đấy Lâm Phàm. Sư tôn là con tự ý rời khỏi vị trí. Sư tôn là con tự ý làm bậy. Diệp sư tỷ đã dặn dò con, đừng có làm loạn. Con không ngờ Lâm sư đệ lại vì ta mà nhận hết lỗi về mình. Có thật vậy không? Thật mà. Diệp sư tỷ đối xử với con rất tốt, tận tâm chỉ dạy. Kính sư tôn, đừng trách. Diệp sư tỷ, Lâm sư đệ, bớt giả vờ đi. Vừa vào cửa đã phá hủy lò luyện kiếm, không đuổi ngươi ra khỏi tông môn. Uy nghiêm sư tôn ta ở đâu chứ? Đúng, chính là vậy. Trần Tiên Cảnh ta đến rồi. Không đuổi ngươi ra khỏi tông môn. Uy nghiêm sư tôn ta ở đâu chứ? Ngươi đâu? Áp giải Lâm Phàm xuống. Đúng, chính là vậy. Trần Tiên Cảnh ta đến rồi. Ai cho ngươi lên tiếng? Sư tôn, hắn phá lò, ngươi đánh ta làm gì? Ta hỏi ngươi, ta lấy nhíp xe tải Vino ngàn năm ở Đông Hải chế tạo lò luyện kiếm, ngươi có năng lực làm nó nổ không? Đệ tử không thể. Lâm Phàm, ta hỏi ngươi lần nữa, cái lò này có phải ngươi phá không? Đúng vậy. Lúc đó nổ thế nào? Bây giờ nổ lại lần nữa. Sư tôn, được rồi. Lâm Hoành, có phải là những thứ này không? Ngươi hỏi ta làm gì? Phá hủy 2 lò luyện kiếm, lần này chắc rồi. Sư tôn, ta phá luôn 2 lò luyện kiếm. Xin sư tôn giáng tội, để ta nói rõ sự việc. Sư tôn, đừng giận, giận quá hại thân. Tất cả đều là lỗi của tên nghịch đồ Lâm Phàm này.
Lâm Phàm cả gan dám nổ trước mặt. Lần này nếu tha cho ngươi, sư tôn ta còn mặt mũi nào nữa? Đúng vậy. Cửu Dương thần hỏa. Vậy mà là Cửu Dương thần hỏa. Nổ hay lắm, nổ hay lắm. Sư tôn, người không sao chứ? Người đừng làm Linh Nhi sợ. Đúng vậy sư tôn. Con đã phá hủy 2 lò luyện kiếm, tội lỗi chồng chất, sao có thể tha thứ? Không sao, không sao. Các người có biết kiếm thần điện này vì sao có tên như vậy không? Cái này còn biết. Nghe nói ngàn năm trước tông môn chúng ta xuất hiện một thiên tài luyện khí, được tôn xưng là Cửu Dương kiếm thần, không sai. 800 năm trước, kiếm thần lão tổ đột nhiên mất tích, dẫn đến truyền thừa luyện khí suy tàn, ngay cả Cửu Dương thần hỏa độc nhất vô nhị của người cũng trở thành tuyệt khúc. Cho đến hôm nay, Lâm Phàm may mắn. Cửu Dương thần hỏa cuối cùng cũng tái hiện nhân gian. Đây chính là Cửu Dương thần hỏa, không sai. Linh khí trong cơ thể Lâm Phàm cộng hưởng với lò luyện kiếm, vậy mà đã kích hoạt Cửu Dương thần hỏa trong địa mạch. Đây là một đại công. Trời ơi, vậy cũng được. Sư tôn, môn có môn quy. Tuy ta đã tái hiện được Cửu Dương thần hỏa nhưng lại phá hủy 2 lò luyện kiếm, tội đáng buồn chết. Xin sư tôn trách phạt. Sư đệ, sao phải làm vậy? Xem nào. Cái này gọi là cảnh giới của không hổ là đồ đệ mà Liễu Trường Thanh ta yêu thích. Tu tiền trước tu đức, vô đức bất thành tài. Tất cả mọi người học cho kỹ. Nhưng lò luyện kiếm quý giá như vậy, việc này có lẽ là do số trời. Trước đây ta quá nghiêm khắc, hôm nay con đã thức tỉnh ta. Từ hôm nay trở đi, tất cả đệ tử bị phạt vì luyện khí đều được miễn tội. Lâm sư đệ uy vũ. Lâm Phàm, ta phong con làm chân truyền đệ tử, lương tháng 5.000 linh thạch. Không phải, vậy mà cũng được thưởng. Thưởng, nhất định phải thưởng. Có Cửu Dương thần hỏa này, Thái Huyền kiếm tông ta có thể tái hiện lại huy hoàng 800 năm trước. Nay địa vị Lâm Phàm ngày càng cao, xem ra nơi này không nên ở lâu, phải khởi động kế hoạch đó rồi. Linh Nhi, thông báo cho tông chủ và các vị trưởng lão, 2 ngày nữa tập trung tại Thái Cực Điện, ta muốn tổ chức đại điện thần hỏa, để cả thế gian đều biết truyền thừa kiếm thần của Thái Huyền kiếm tông ta đã có người kế thừa. Sư đệ, chúc mừng ngươi. Tội nghiệp ta thì có. Cho dù ta tuấn tú tài giỏi, tài năng xuất chúng, nhưng ta không muốn khổ luyện. Cứ như vậy, bao giờ mới thành tiên? Lâm Hoành, ngươi làm gì đấy? Ít lời vô ích, đi theo ta. Làm theo lời ta nói, không thì ta giết chết ngươi. Đi, truyền linh khí của ngươi trong lò thái cực. Nhanh lên, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ít lời vô ích. Ta quyết định mang đi lò thái cực, tìm đến Ma Môn Thiên Ma Tông. Ma Môn, đúng vậy. Chỉ cần ngươi ở trong điện để lại dấu vết linh khí, ta lại giả tạo thành dấu hiệu lò đổ. Như vậy toàn thiên hạ đều sẽ cho rằng là ngươi phá hủy lò thái cực. Còn ta sẽ có được lò thái cực thật sự, đến Thiên Ma Tông giàu sang phú quý. Đúng vậy. Người nghĩ cũng chủ đạo đấy. Lò thái cực chính là bảo vật chân phái, nếu làm hỏng thứ này chắc chắn sẽ bị phạt nặng. Huynh đệ tốt, không vấn đề gì. Ta cảnh cáo ngươi, đừng có toan tính gì, ta đã bố trí cấm chế xung quanh, không làm theo lời ta nói, ngươi sẽ chết rất thảm. Được rồi. Tuyệt vời. Thần lò thái cực sắp thuộc về ta rồi, tuyệt vời. Ta sắp bị đuổi khỏi tông môn rồi. Chư vị, Thái Huyền kiếm tông ta năm xưa vạn tiên triều bái, quần long phủ phục, thật hùng vĩ. Chỉ tiếc rằng vì kiếm thần mất tích, dẫn đến tông môn suy tàn ngày một sa sút, chỉ còn hư danh thiên hạ đệ nhất tông. Nhưng hôm nay tất cả sẽ thay đổi. Đồ đệ ta Lâm Phàm thiên phú dị bẩm, đã kích hoạt Cửu Dương thần hỏa. Tương lai Thái Huyền kiếm tông ta nhất định sẽ tạo ra thêm nhiều thần binh, bồi dưỡng ra nhân tài tuyệt thế, giành lại tất cả những gì thuộc về chúng ta, làm lớn mạnh, tái tạo huy hoàng. Làm lớn mạnh, tái tạo huy hoàng. Làm lớn mạnh, tái tạo huy hoàng. Chư quân, cùng ta chứng kiến thần hỏa trọng nhiên. Sao không mở được vậy? Kỳ lạ, cái cửa này sao không mở được?
Được rồi, không cần ngươi nữa, lui ra một bên chờ chết đi, mới đến đây thôi. Chưa đủ, vẫn chưa đủ. Lâm Phàm, ngươi điên rồi, Thái Cực Thần Lô không chịu nổi nữa, không được. Còn thiếu một chút. Ta nóng lắm rồi. Ngươi chịu đựng một chút. Ta đỡ cho. Lâm Phàm, ngươi điên rồi. Ngươi muốn chết ta không theo ngươi đâu. Bên trong có động tĩnh gì vậy? Nghe thử xem. Chết rồi, cấm chế. Cứu mạng. Có ai không? Sư tôn, tông chủ. Lâm Phàm muốn giết người. Chết rồi, cấm chế. Cứu mạng. Có ai không? Sư tôn, tông chủ. Lâm Phàm muốn giết người. Thành công rồi. Cuối cùng ta cũng luyện nổ nó rồi. Chuyện gì thế này? Sư tôn, Lâm Phàm có ý định chiếm đoạt thần khí, đệ tử không thể ngăn cản. Tất cả là lỗi của con. Có phải vậy không, Lâm Phàm? Nghịch đồ Lâm Phàm, vô tình phá hủy bảo vật truyền thừa của bổn Thái Cực Thần Lô. Kính xin sư tôn trách phạt. Ngài xem, hắn ta đã thừa nhận rồi. Con chỉ muốn luyện tập một chút. Ai ngờ học nghệ không tinh, không nắm vững được lửa. Ngươi nói gì? Bảo vật truyền thừa Thái Cực Thần Lô, vậy mà lại bị ngươi phá hủy. Ngươi. Không đến mức đó chứ, Lý trưởng lão. Xin lỗi. Người đâu? Đuổi hắn ta ra ngoài cho ta. Ta vĩnh viễn không muốn nhìn thấy tên ngốc này nữa. Ta bị trục xuất khỏi tông môn rồi. Chân tiên cảnh, ta đến đây. Sư tôn, hãy suy nghĩ lại. Lâm sư đệ, hắn cũng là vô ý. Lâm Phàm hủy hoại tương lai của tông môn, tội không thể tha thứ. Ai dám xin tha? Đồng tội luận xử. Lâm Phàm, lần này chắc chắn phải chết. Không, ta tự làm. Mọi người, tạm biệt. Kia là cái gì? Dị tượng trời sinh. Truyền thuyết chỉ có thiên tài tuyệt đỉnh khi đột phá mới có dị tượng trời sinh. Đây. Lâm Phàm to gan, dám làm bị thương đồng môn, tội đáng buồn chết. Thừa lúc ngươi bệnh, muốn mạng ngươi. Sư tôn, đây là âm dương sinh tử đồ, trời phù hộ Thái Huyền kiếm tông ta. Lâm Phàm, may nhờ có ngươi. Sư tôn, đây là chuyện gì vậy? Thần khí không phải đã bị Lâm Phàm cho nổ tung rồi sao? Âm dương sinh tử đồ mới là bản thể của Thái Cực Lô, có thể luyện hóa vạn vật trên trời dưới đất, chỉ có Cửu Dương thần hỏa mới có thể kích hoạt. Lâm Phàm dùng thần hỏa quán đỉnh Thái Cực Lô, nhận được toàn bộ truyền thừa của kiếm thần. Sau này, hắn chính là Thái Huyền kiếm tông thần tử. Bái kiến thần tử. Thần tử. Bái kiến thần tử. Thần tử nào cơ? Thần tử. Con không phải thần tử, con là đồ ngốc. Là đồ ngốc mà sư tôn vĩnh viễn không muốn nhìn thấy. Mọi người nhầm rồi. Ngươi là thần tử, vượt trên tất cả các đệ tử, chỉ đứng sau trưởng lão và thánh tử. Lâm Phàm, ngươi còn không mau cảm ơn sư tôn. Ta không muốn làm thần tử, ta muốn làm đồ ngốc. Thần tử khi nào mới có thể tu luyện đến chân tiên kỳ? Năm đó kiếm thần chỉ mất 500 năm đã từ trúc cơ cảnh tu luyện đến chân tiên kỳ, được gọi là thiên tài ngàn năm có một. Năng lực của con không thua kém gì kiếm thần. Cho dù con mất 800 năm đi nữa, 800 năm, Tôn Ngộ không bất quá cũng chỉ bị giam 500 năm. Đừng vội, có thể được truyền thừa của kiếm thần đã là cơ duyên trời ban. Cứ từ từ. Không được, nếu hắn trở thành thần tử, vậy sau này chẳng phải là càng không có đường sống cho ta sao? Sư tôn, không được. Vị trí thần tử này quan trọng như vậy. Lâm Phàm hắn bất quá chỉ là trúc cơ cảnh, hắn đức không xứng vị. Im miệng. Ngươi nói Lâm Phàm mưu toan phá hoại thần khí, lèn vào Thái Cực Điện. Tại sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Cái này, theo môn quy, bất cứ ai cũng không được ra vào Thái Cực Điện. Nếu không cho ta một lời giải thích hợp lý,
nên bị trục xuất khỏi tông môn. Lão già, người ép ta. Chờ đã. Sư tôn, là thế này. Vừa rồi, khi còn đến đây, vừa lúc đi ngang qua phòng của Lâm Hằng sư huynh. Lâm Hằng sư huynh vì quan tâm con, nên mới đi theo. Lâm Phàm tiểu tử này, tại sao lại nói giúp ta? Là như vậy sao? À đúng. Chính là như vậy. Cũng coi như người có lòng. Kể từ hôm nay, người trước tiên khôi phục thân phận nội môn đệ tử. Tạ sư tôn. Lâm Phàm, ngươi vừa mới nhận được truyền thừa kiếm thần. Qua ngày mai, ta sẽ để Linh Nhi dẫn người đến Ngộ Đạo Nhai, chọn công pháp tu luyện. Được rồi. Lâm Phàm, ta cảnh cáo ngươi, đừng giở trò. Ngươi muốn lợi dụng bí mật của ta, khống chế ta phải không? Tin hay không bây giờ ta sẽ giết người. Lâm Hằng, ngươi lại nghĩ ta như vậy, ngươi làm ta quá thất vọng. Cái gì? Tuy trước kia ngươi thường xuyên bắt nạt ta, nhưng mà ta xem như chúng ta là cùng một làng gia. Nếu ngươi xảy ra chuyện gì, ta làm sao ăn nói với cha mẹ ngươi? Ngươi thật sự nghĩ như vậy không thì sao? Nếu ta thật sự muốn hại ngươi, vừa rồi nên nói với Thiên Tôn ngươi muốn gia nhập Thiên Ma Tông rồi, hình như cũng có lý. Không ngờ, Lâm Phàm lại rộng lượng như vậy. Trước đây ta đối xử với hắn như thế mà hắn không hề ghi hận. Mất ngươi rồi, ai sẽ gây khó dễ cho ta ra khỏi môn phái nữa? 100 năm quá dài, chỉ tranh thủ từng ngày. Không chừng ta thật sự là thiên tài 100 năm khó gặp. Thôi, thiên tài nào bằng có hắc. Mệt mỏi. Lâm Hằng, sao ngươi lại đến mức quét rác ở đây? Kế hoạch thất bại, ta có thể giữ được mạng đã là may rồi. Phải thể hiện thật tốt, mới có thể khôi phục lại lòng tin của hắn. Vậy ngươi cũng có thể tìm cơ hội. Lâm Phàm, cướp âm dương sinh tử đồ, đầu về Thiên Ma Tông, cũng không đến nỗi phải ra nông nỗi này. Ta vẫn chưa nghĩ ra nên làm thế nào. Thôi, sau này hãy nói. Đồ vô dụng. Ngươi không dám, ta sẽ đi tìm người khác. Truyền thừa kiếm thần, ta nhất định phải có được. Sư tỷ, tỷ dẫn ta đến đây làm gì? Nơi này gọi là Ngộ Đạo Nhai, kia là Vấn Đạo Thạch, là do nữ oa vá trời dùng ngũ sắc thạch tạo thành, có thể dựa theo tu vi của tu sĩ ban xuống công pháp. Ngươi bây giờ đã là truyền nhân của kiếm thần, đã đến lúc bắt đầu tu luyện rồi. Ra vậy. Đạo lý ta đều hiểu, nhưng mà tỷ dẫn hắn tới làm gì? Ta gần đây đột phá đến trúc cơ cảnh, đương nhiên cũng phải chọn một quyển công pháp mới để tu luyện. Người có tương lai đó, tương lai là ánh sáng của tông môn. Ta khinh, ta mới không muốn khổ sở tu luyện đâu. Tốt nhất là đừng cho ta bất kỳ công pháp nào. Mau nhìn, thánh nữ Vũ Hóa Môn giáng lâm. Đều nói thánh nữ Vũ Hóa Môn đẹp như tiền nữ, hôm nay được gặp, quả nhiên đồn đúng như lời. Nếu có thể được quẹt thẻ một cái, chết cũng không hối tiếc. Sếp, ngươi quen ta sao? À, kiếp này không quen, nhưng có lẽ kiếp trước chúng ta quen biết. Ta là tu sĩ chỉ tranh thủ từng phút giây, nào có kiếp trước kiếp này. Các hạ nói đùa rồi. Kỳ lạ, sao ta lại cảm thấy người này có một cảm giác quen thuộc kỳ lạ. Nói hay, quả nhiên là thánh nữ Vũ Hóa. Kiến giải thật độc đáo. Là ngươi, sao ngươi lại ở đây? Sư tỷ, hắn là ai vậy? Đường Chu, chân truyền đệ tử của trưởng lão Ngân Kiếm, cũng là một trong những thần tử của bổn môn. Trưởng lão Ngân Kiếm và sư tôn luôn bất hòa, ngươi phải cẩn thận. Đương nhiên là tới tìm tiên vấn đạo. Ta gần đây cảnh giới tăng mạnh, chỉ còn một bước nữa là có thể kết thành kim đan. Đợi ta trở thành thánh tử của tông môn, phái của các người đều sẽ bị ta dẫm dưới chân. Người cứ luyện thành rồi hãy nói. Đàm Châu, sao nàng lại ở bên hắn? Cái này còn cần phải hỏi sao? Chim khôn chọn cành mà đậu, bướm khôn bướm đậu lên đầu con chim. Con chim là ta. Đàm Châu, ta đối với nàng không tệ, nàng lại bỏ ta mà đi. Đường công tử, chẳng xem, hắn hùng dữ với thiếp. Ngươi là cái thá gì, còn dám tranh giành nữ nhân với ta? Cốt chuyện này quên mất quá. Gieo nhân nào gặt của đấy. Hừ, đúng là nhân của báo ứng.
Ngươi chính là Lâm Phàm. Ừ, là ta. Ta cho ngươi một cơ hội, giao ra truyền thừa thần kiếm, làm kiếm nô của ta, nếu không sẽ khiến ngươi trong tông môn không có chỗ đứng. Sư tỷ, hắn luôn kiêu ngạo như vậy sao? Đường Sơ, ngươi đừng quá đáng. Lâm Phàm là thần tử của mạch chúng ta, sao có thể làm nhục hắn như vậy? Truyền thừa kiếm thần, ngươi có đức sẽ có được. Tên rác rưởi này còn chưa tới trúc cơ cảnh, dựa vào cái gì mà làm thần tử? Lâm Phàm hắn chỉ là khởi bước muộn, ngươi cho hắn chút thời gian, chưa chắc không thể vượt qua ngươi. Tu vi cảnh giới, ngươi có thể biện hộ hắn khởi bước muộn, nhưng thiên phú tu vi không thể giả được. Chúng ta đánh cược một phen. Đạo thạch chứng giám, nếu công pháp ta đạt được tốt hơn ngươi liền giao ra truyền thừa kiếm thần, đồng thời thừa nhận mạch các ngươi không bằng mạch ngân kiếm của ta. Thế nào, ngươi ép người quá đó. Cược thì cược, nếu ngươi thua thì quỳ xuống, xin lỗi sư tỷ ta. Lâm Phàm đừng xúc động. Sư tỷ đừng lo, ta đã quyết rồi. Ta rất ghét loại người ý thế hiếp người, cướp đoạt tình cảm. Đây là cơ hội tốt để mất mặt đấy. Nếu thất bại, mất truyền thừa kiếm thần, chắc sẽ bị đuổi khỏi sư môn. Hắn đang bênh vực ta sao? Được, ngươi đã nói rồi đấy. Diệp Linh Nhi thấy rồi chứ? Đây chính là thực lực của bổn thần tử. Diệp Linh Nhi thấy rồi chứ? Đây chính là thực lực của bổn thần tử. Tuyệt thật, công pháp địa cấp, Thần Tiêu Ngự Lôi Quyết, Đường thần tử thật lợi hại. Công pháp địa cấp, ghê lắm sao? Công pháp chia làm Thiên Địa Huyền Hoàng 4 cấp bậc. Từ xưa đến nay, chỉ có thiên tài tuyệt đỉnh mới có thể đạt được công pháp thiên cấp. Hắn có công pháp địa cấp, đã là thiên tài trăm năm khó gặp. Không hổ là đệ tử của Ngân Kiếm lão tổ, không làm ông nhục truyền thừa của ông ấy. Thánh nữ khách sáo, mời. Ăn hiếp người mới thật chẳng ra gì. Để ta. Huyền cấp thượng phẩm công pháp, tuy không tệ, nhưng tiếc là không bằng địa cấp. Rác rưởi vẫn là rác rưởi, chỉ xứng nhìn bóng lưng ta. Ngươi còn không mau cút. Xem ra mạch Liễu Trường Thanh không bằng mạch Ngân Kiếm rồi. Ngươi không đánh lại hắn đâu. Đừng tự dứt lấy nhục. Diệp Linh Nhi, ngươi muốn giữ thể diện cho mạch của mình, rất đơn giản. Song tu với ta, làm lô đình của ta, Quảng Hàn băng phách thể của ngươi, thêm Thần Tiêu Ngự Lôi Quyết của ta. Hai ta nhất định là thần tiên quyến lữ. Ta khinh, ngươi nằm mơ. Được, ta đã cho ngươi cơ hội, nhưng ngươi không biết trân trọng. Đừng trách ta vô tình. Sao còn chưa ra tay? Sao vậy? Sợ thua ta sao? Ta người này rất tốt bụng, tha cho người khi có thể. Cho ngươi một cơ hội, ngươi chui qua giới này đi. Cái cá cược vừa rồi có thể hủy bỏ. Thế nào? Tại sao phải hủy bỏ? Chẳng lẽ ngươi sợ thua? Lâm Phàm, ngươi phải cố lên. Dòng dõi chúng ta mọi sự trông cậy vào ngươi. Vận chuyển linh khí không thuần khiết, chẳng có phản ứng gì. Cái gì mà truyền nhân kiếm thần chứ? Ta thấy chỉ là một tên rác rưởi không ra gì. Ta thấy hắn nhất định là thiên phú cực thấp, không được thánh thạch công nhận. Điều này không thể nào. Dù thiên phú kém đến mấy cũng phải là công pháp cấp hoàng. Đúng là như vậy. Trước đây cũng từng có trường hợp như thế. Không thể gây nên sự cộng hưởng giữa trời đất thì sẽ không được ban tặng công pháp. Không ngờ truyền nhân kiếm thần lại là một phế vật không ra gì. Thật đáng tiếc cho di sản của kiếm thần. Đúng vậy, đại kiếm thần Thái Huyền năm đó vĩ đại biết bao. Kiếm quang lạnh lẽo 19 châu, dẹp tan ma tông không ai địch nổi. Nghe thôi đã thấy máu sôi sục rồi. Hãy nhìn nhận sự thật đi. Hắn, Lâm Phàm, chỉ là một tên rác rưởi không ra gì. Vậy ngươi giải thích thế nào? Hắn có thể kích hoạt thần hỏa, nhận được di sản của kiếm thần. Kiếm thần cũng có lúc nhìn nhầm người. Hơn nữa đã cách gần 1000 năm, có lẽ là do phong ấn di sản đới lòng. Hắn chỉ là tình cờ nhận được mà thôi. Chẳng lẽ lại như vậy sao? Tiên tỷ thứ lỗi, đã liên lụy tỷ và sư tôn mất mặt, nhưng ta sẽ đến tạ lỗi với sư tôn, từ bỏ chức vị thần tử. Nếu sư tôn muốn đuổi ta ra khỏi môn phái, ta cũng không có lời nào. Không sao, có lẽ đây là ý trời. Đinh, ta cho người thêm một cơ hội, lấy thân mình chui qua dưới chân ta thì giao ước có thể hủy bỏ. Có chút xấu hổ. Mau xem, Đá Vấn Đạo có phản ứng rồi. Mau xem, Đá Vấn Đạo có phản ứng rồi. Tình huống gì đây? Lại là công pháp cấp địa. Thiên phú như vậy, có thể sánh ngang với Đường thần tử rồi. Không ngờ, ngươi nhìn qua bình thường, lại còn có thiên phú. Cái gì?
Cái đá vấn đạo này sao phản ứng chậm nửa nhịp vậy? Cho dù là cấp đất thì sao? Chỉ là vừa đủ đánh hòa với ta mà thôi, có gì mà tự hào. Đúng thế, chỉ là nhờ ánh sáng của truyền thừa kiếm thần không tính là gì, thế cũng đủ rồi. Công pháp cấp địa cộng thêm truyền thừa kiếm thần, vị trí thánh tử tương lai chắc chắn thuộc về Lâm Phàm. Lâm Hằng, rốt cuộc ngươi đứng về phía nào? Đừng quên, lúc trước chính ngươi bắt nạt hắn nhiều nhất, ta là vì bảo vệ uy nghiêm của nhánh ta. Đúng vậy, Lâm Phàm đã được trời ban công pháp cấp địa, đã chứng minh thiên phú của hắn. Ván cực này, hòa ấy không được. Văn vô nhất, võ vô nhị, làm sao có lý hòa được? Chắc chắn là đã vấn đạo chưa phản ứng kịp, ta thử lại xem. Không thể hòa được, ta cần là thua. Sao lại biến thành thiên cấp công pháp rồi? Thiên cấp công pháp, ngàn năm khó gặp. Chẳng lẽ là trưởng môn, hay là một thế lực lớn? Lâm Phàm, ta đã xem thường ngươi. Cảm ơn, ta hiểu rồi. Đây mới là cách mở đạo văn thạch đúng đắn. Thượng thiện như thủy, thủy thiện vạn vật mà không tranh, cho nên thiên hạ không ai tranh nổi với nó. Lâm Phàm, ngươi của là thiên tài. Hóa ra bao nhiêu năm nay chúng ta đã sai. Quả nhiên là ngươi được kế thừa kiếm pháp của kiếm thần tử. Bây giờ có gì muốn nói không? Lâm Phàm đã thức tỉnh. Thiên cấp công pháp, tạo hóa thần công. Không, không thể nào. Hắn là một phế vật. Sao có thể có được thiên cấp công pháp? Chắc chắn là đạo văn thạch có vấn đề. Sao? Ngươi đang nghi ngờ Chu Thánh Nữ động tay động chân à? Đường Sơ, ngươi suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Ngươi đang nghi ngờ Vũ Hóa Môn sao? Không, không dám. Ta không có ý đó. Tốt nhất là như vậy. Vạn sự tùy duyên. Thần tử, xin mời. Quả nhiên là quỷ. Cố gắng lên. Chú ý thái độ của ngươi. Chờ đó cho ta. Đi. Trời ạ, chỉ chú tâm vào ăn mặc mà quên mất việc chính. Giờ thi làm sao bị đuổi khỏi môn phái đây? Vị trí thánh tử thánh nữ còn cao hơn cả thần tử. Có rồi, cô chính là thánh nữ Vũ Hóa Môn. Cô và Đường Sơ phải có quan hệ gì không? Anh nói gì vậy? Lúc nãy Đường Sơ kiêu ngạo như vậy, cô cũng không ngăn cản. Hai người các cô có quan hệ đó. Ngươi dám vu khống ta? Lâm Phàm, ngươi điên rồi. Ta làm sao? Hai người họ có quan hệ mà ta không được nói sao? Ngươi muốn chết à? Truyền nhân kiếm thần điên rồi sao? Khiêu khích thánh nữ Vũ Hóa Môn. Thánh nữ Vũ Hóa Môn mới 20 tuổi đã tu luyện đến cảnh giới kim đan, được ca tụng là đệ nhất nhân của Vũ Hóa Môn. Hắn dám sao? Lâm Phàm, ta đã bắt đầu có chút khâm phục ngươi rồi. Lâm Phàm, ngươi biết mình đang nói gì không? Thôi được rồi, đừng buồn nhé. Ta không nói nữa là được rồi. Lâm Phàm, ngươi dám nói lại lần nữa không? Có hiệu quả. Được rồi. Điếc là bệnh, phải chữa thì mới được. Vì cô đã thành tâm thành ý hỏi rồi, thì ta sẽ lại từ bi nói lại một lần nữa. Ta nói, hai người có quan hệ mờ ám mà. Truyền nhân kiếm thần thật sự quá kiêu ngạo. Nhạt nhẽo. Sư tỷ, đi thôi. Lâm Phàm cẩn thận, chết đi. Sư tỷ, ngươi đã chọc giận ta. Trời ạ, lần này xong rồi. Không tốt. Sư tôn, người đến muộn chút nữa, ta sẽ bỏ mạng ở đây rồi. Giết. Linh Nhi, giúp ta. Tuyệt vời. Ta vẫn chưa chết. Chuyện gì xảy ra vậy? Chủ thánh nữ, ngươi nhập ma rồi. Hắn khiêu khích trước. Ta biết rồi. Chắc chắn là Lâm Phàm phát hiện chủ thánh nữ ám ma nhập thần, cho nên chính là chọc giận cô để bức ra ám ma. Thật sự là như vậy sao? Lâm sư đệ trong môn phái nổi tiếng là khiêm tốn, tốt bụng giúp người, sao lại vô cớ khiêu khích cô? Nguyên lai ta đã hiểu lầm hắn. Liễu trưởng lão, xin cho phép ta được chăm sóc hắn, nếu không ta sẽ không yên tâm. Vậy thì theo ý thánh nữ, hắn không tiếc hy sinh bản thân để giúp ta trừ ám ma. Ta nhất định phải báo đáp hắn. Đau đau đau. Tốt quá. Cuối cùng ngươi cũng tỉnh lại rồi. Động. Để ta lau mồ hôi cho ngươi. Này. Sếp, ngươi mới khỏi thương nặng, cần nghỉ ngơi nhiều. Ta lát nữa sẽ lại chăm sóc ngươi.
ôm một cái. Được không? Cảnh giới không tăng, mỹ nữ cũng không ôm được. Ta đây tạo nghiệp gì vậy? Đây là ta không tốn tiền mà có thể nhìn thấy sao? Có rồi, lén nhìn thánh nữ môn phái Vũ Hòa Tám này nếu truyền ra ngoài, cho dù là sư tôn cũng không bảo vệ được ta. Sếp, ta đến đây để bầu bạn với người. Ôi trời! Sát thủ nào đến vậy? Được lắm thằng nhóc, dám phá hỏng chuyện tốt của ta. Hôm nay giết luôn cả ngươi. Có ta ở đây, không ai có thể động đến hắn. Lâm Phàm, cảm ơn ngươi. Nếu không có người nhắc nhở, bắt được tên sát thủ này, sợ là không dễ dàng như vậy. Chú thánh nữ, người không sao chứ? Ta nghe thấy tiếng đánh nhau. Ta không sao, nhờ có Lâm Phàm hộ pháp. Là bùn nhìn của Ma Tông. Xem ra trong môn phái còn có gián điệp của Ma Tông. Chuyện này cần lập tức báo cho sư tôn Diệp đạo hữu. Xin ngươi báo cho Liễu trưởng lão, Lâm Phàm 2 lần giúp ta. Tình nghĩa này Vũ Hoa môn khắc ghi trong lòng. Được, ta còn việc, ta đi trước đây. Không ở lại được sao? Ta thấy vết thương của ngươi đã khá lành rồi. Nếu cần giúp đỡ gì thì đến phái Vũ Hóa tìm ta. Ái chà, đau quá sư tỷ, làm gì vậy? Ta thấy hồn ngươi đã bị cô ta câu mất già. Không có, ta không có. Tỷ nói bậy. Trong môn phái có gián điệp của ma giáo. Chuyện này cần phải lập tức báo cho sư tôn. Chuyện gì gấp vậy? Kế hoạch bắt giữ Chủ Thiên Âm thất bại rồi. Đồ hỗn láo. Ta cho ngươi là con rối Nguyên Anh kỳ, sao lại thất bại? Nếu không có cô ta, thân thể trong sạch làm lò luyện đan, khi nào ta mới tu thành đại pháp? Đều tại Lâm Phàm phế vật kia. Lại đi nhắc nhở thánh nữ Vũ Hóa. Nếu không, ta nhất định sẽ thành công. Lâm Phàm chính là kẻ được thừa kế thần kiếm phế vật đó. Đúng vậy, chính là hắn. Hắn không sống được bao lâu nữa. Chờ ta tu thành Ma Thiên giải thể đại pháp, 5 đại tiên môn sẽ không còn tồn tại. Chu Thiên Âm vừa rời khỏi Thái Huyền Kiếm Tông, bây giờ phải làm sao? Ngươi tiếp tục ẩn nấp, còn lại giao cho tả hữu hộ pháp. Sư tôn, chuyện là vậy. Ma Thiên hắn tàn bạo vô cùng, năm đó tàn sát vô số môn phái. Bao nhiêu ngôi làng đã bị hắn tàn phá thành tro bụi, sinh linh đổ thán, tiếng khóc than khắp nơi. Ngay cả 800 năm trước khi giao chiến với tổ sư kiếm thần, hai bên đều bị thương. Ma Tôn mạnh như vậy, kiếm thần cũng có thể bị hắn đánh đến mức hai bên cùng tan. Không sai, hắn không chỉ có thể điều khiển lực lượng tà ác giữa trời đất, mà còn có thể hút linh lực của người khác. Một khi giao chiến với hắn, tu vi linh lực của ngươi, thậm chí cả tính mạng cũng sẽ bị hắn cướp đoạt. Trước tiên là cài cắm gián điệp, rồi lại ở trong môn phái chúng ta ám sát thánh nữ của môn phái Vũ Hóa. Sư tôn, Ma Tôn Tông gần đây càng ngày càng hung hăng, xem ra là nhắm vào Thái Huyền Kiếm Tông chúng ta. Nếu thật sự như vậy, chờ trưởng môn xuất quan, ta sẽ tấu trình. 2 viên đan trúc cơ này, các người cầm đi tu luyện. Còn chuẩn bị gì nữa không? Ông lão này đầu óc có vấn đề rồi sao? Chuẩn bị thật tốt. Ta chuẩn bị chết đây mà. Ta vẫn nên chuẩn nhanh đi thôi. Ngươi nói ta tốt lành, sao lại xuyên không chứ? Ta còn chưa kết hôn, sao lại gặp chuyện này? Lâm Phàm, ngươi đang nghĩ gì vậy? Lâm Hằng, cố gắng tu luyện, hãy nghe lời sư tôn và sư tỷ, làm ít sai lầm hơn, cố gắng đột phá sớm. Đi thôi. Không ngờ trước kia ta lại đối xử với hắn như vậy mà hắn lại quan tâm ta. Trả lại cho ta đan tụ cơ. Người tốt thật. Đủ xa tông môn rồi chứ? Chúng nó chắc không tìm được đâu. Không biết sư tôn biết được rồi, liệu có trực tiếp đuổi ta ra khỏi tông môn không?
Sếp, có vẻ như bị người ta an toán rồi, xem ra chỗ này không an toàn. Sư tôn, không tốt rồi, Lâm Phàm bị thiên ma bắt đi rồi. Chuyện gì thế? Chuyện gì thế? Ta còn tưởng hắn lười biếng trốn đi. Ta và sư tỷ tìm khắp nơi đâu cũng không tìm thấy. Sư tôn, ngài nói xem hiện giờ Lâm Phàm đã bị thiên ma xé xác chưa? Thằng nhóc này chẳng lẽ sợ mà bỏ trốn rồi? Tuyệt đối không thể. Lâm Phàm tuyệt đối không phải loại người đó. Sư đệ có lẽ sợ. Nếu thật sự bỏ trốn, sư tôn sẽ không đuổi hắn ra khỏi tông môn chứ? Sẽ không. Ta cũng cảm thấy hắn không phải loại người đó. Hắn là truyền nhân của kiếm thần mà. Các người mau đi tìm hắn về. Ta không cố ý muốn chiếm tiện nghi của cô. Ta phải cởi quần áo của cô ra mới biết cô bị thương ở đâu. Ta mới giúp được. Đừng đánh, là ta. Ta tốt bụng cứu cô, sao cô lại đánh người? Ta còn tưởng là người của thiên ma. Vừa ra khỏi Thái Huyền Kiếm Tông lại bị thiên ma ám toán. Nơi này nguy hiểm. Mau đi tìm Liễu trưởng lão. Ta cũng không dám. Một mình ta đi ra ngoài. Nếu gặp phải người của Thiên Ma Tông chưa tìm được sư tôn, ta sẽ chết chắc. Vẫn là người thông minh. Là ta suy nghĩ không chu toàn. Này, cô không sao chứ? Ngươi giúp ta xử lý vết thương sau lưng. Điều này không thích hợp. Thích hợp. Sẽ không thật sự xảy ra chuyện gì chứ? Sư đệ, đều là lỗi của sư tỷ, không bảo vệ tốt người. Không ngờ sư tỷ đối với Lâm Phàm lại có tình cảm sâu đậm như vậy. Lâm Phàm, người nhất định đừng xảy ra chuyện gì. Sư tỷ, người của Thiên Ma Tông ở đằng kia. Chúng ta có nên đi tìm sư tôn trước không? Đi, chúng ta liều mạng với chúng. Sư tỷ, đừng nóng vội. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Ta đang nghĩ. Người cô thơm quá. Cô đừng động. Cô càng động vết thương càng đau. Người đỡ ta dậy. Người lại giúp ta một lần nữa. Làm sao ta báo đáp người đây? Báo đáp ta? Ta là loại người đó sao? Nếu cô còn nói những lời như vậy nữa, ta sẽ đánh bông cô. Không tốt. Nơi này nguy hiểm. Chúng ta phải rời khỏi đây. Ta đã nói là đi tìm sư tôn trước. Tỷ không nghe cứ phải. Người im miệng. Ai biết, lần này đến mạnh thật. Thế thì bây giờ làm sao đây? Ta chạy không đuổi nữa rồi. Ta đi dụ chúng. Ngươi đi tìm sư tôn. Chậm thôi. Lâm Phàm, ngươi làm gì ở đây? Thánh nữ, cô cũng ở đây sao? Ta bị Thiên Ma Tông ám toán. May mà Lâm Phàm cứu ta. Ta biết mà, Lâm Phàm sẽ không bỏ chạy. Hắn không phải là người như vậy. Ngươi làm gì ở đây? Lâm Phàm, ngươi ra đây cũng không nói với chúng ta một tiếng. Sư tôn bảo chúng ta ra tìm ngươi. Tình cờ gặp người Thiên Ma Tông. Sư tỷ còn bị chúng đuổi nữa. Nhanh, chúng ta mau đi tìm sư tôn. Người đưa chủ thánh nữ đi tìm sư tôn. Ta đi giúp sư tỷ. Ta đi với ngươi. Người yếu như vậy, ta không yên tâm. Ta là truyền nhân kiếm thần, cứ yên tâm đi. Ta giúp khống chế chúng. Các người mau đi, mau đi. Mau đi, mau đi. Ta làm sao đánh lại người Thiên Ma Tông được? Tính mạng quan trọng. Trước tiên tìm chỗ nào trốn đã. Cũng không biết Lâm Hành bọn họ đã tìm được sư tôn chưa? Sư tỷ, tỷ phải cố gắng lên. Chu Thiên Âm này cũng may mắn.
để cho nàng chạy thoát. May mà chúng ta còn bắt được một băng bách thánh thể Quảng Hàn làm lò luyện cho ma tôn. Nếu không, chúng ta sẽ rất thảm. Không tốt, tỷ tỷ bị bắt rồi. Cô gái này thật sự xinh đẹp. Chờ ma tôn chơi chán rồi thành thuốc bỏ đi. Đến lúc đó, hai huynh đệ chúng ta cũng có thể chơi. Các người là yêu ma ngoại đạo, ta sẽ không ngoan ngoãn phục tùng làm lò luyện cho các người. Đến chỗ ma tôn rồi, có rất nhiều cách để thu thập ngươi. Đúng, cho dù là liều lĩnh, lãng phí hơn nửa hiệu quả, cũng phải làm ngươi thành lò luyện bù nhìn. Lâm Phàm, ngươi ở đâu vậy? Ngươi sẽ không bị hai thằng vô lại này bắt đi chứ? Không được, ta phải tìm cách cứu tỷ tỷ. Ai? Ai ở đó? Ra đây, ra đây. Có vẻ như chỉ có thể tìm cách chờ đến khi sư tôn bọn họ tìm đến. Có vẻ như chỉ có thể tìm cách chờ đến khi sư tôn bọn họ tìm đến. Thật sự là không chịu nổi. Lâm Phàm, sao ngươi lại ở đây? Mau đi, Diệp tỷ tỷ, lâu rồi không gặp, ngươi là ai? Ta là truyền nhân của kiếm thần. Về hỏi ma tôn các người, có nhận ra ta không? Truyền nhân kiếm thần. Đúng, hắn chính là người thừa kế kiếm thần của Thái Huyền kiếm tông chúng ta. Lâm Phàm, mau giết bọn chúng. Đám kiến hôi, cũng xứng đáng để ta ra tay. Tha cho sư tỷ ta. Cút. Tha cho nàng. Tha cho nàng, chúng ta sẽ về. Cũng chỉ là con đường chết. Ngươi đổi điều kiện khác đi, ngông cuồng. Khi nào đến lượt ngươi mặc cả với ta? Xem ra hôm nay ta không thể không cho các ngươi một bài học. Đừng nói nhiều với chúng, mau giết chúng. Muốn giữ được xác toàn vẹn thì tự mình ra tay đi. Đây, về cũng chết, ở lại cũng chết. Làm sao đây? Vậy chúng ta liều mạng với ngươi. Ấy chờ đã. Làm sao đây? Vậy chúng ta liều mạng với ngươi. Ấy chờ đã. Các người cũng là do người khác sai khiến. Hôm nay tha cho các ngươi. Sư tỷ, ta đã cố hết sức rồi. Ngươi vẫn chưa hiểu ra sao. Hắn muốn chúng ta. Lâm Phàm cẩn thận. Hắn chỉ là tu vi luyện khí. Ta sẽ giết chết người. Đánh. Đừng ngừng lại. Đừng đánh nữa. Hắn sẽ chết. Ta cầu xin các người tha cho hắn. Ta sẵn sàng hiến dâng tình huyết, trở thành lò luyện đan. Tỷ tỷ, đừng. Trở thành lò luyện đan tỷ sẽ chết. Tất cả là lỗi của ta. Không ngờ Lâm sư đệ lại vì ta gánh hết lỗi lầm lên mình. Lâm Phàm, của báo nhãn tiền. Ta nợ ngươi, ta sẽ trả. Đừng, sư tỷ, Lâm sư đệ, chỉ cần ngươi bình an, ta không hối hận. Các người còn dám ở đây thầm. Hôm nay ta sẽ trước mặt hắn làm thịt ngươi. Vừa hay, thay cho ma tôn đại nhân nếm thử. Sư tỷ, đừng. Nhục mạ sư tỷ ta. Đáng chết. Quả nhiên là thần kiếm. Khí tức này là thần kiếm. Sư tỷ, đừng. Quả nhiên là thần kiếm. Khí tức này là thần kiếm. Nhục mạ sư tỷ ta. Đáng chết. Sư tỷ, tỷ không sao chứ? Vết thương nhỏ thôi, không sao. Thanh kiếm này chứa đựng mẫu khí của vạn vật, tinh hoa tạo hóa.
Đây vốn là kiếm của kiếm thần Cửu Dương năm xưa. Đây là kiếm của kiếm thần Cửu Dương năm xưa. 800 năm trước, sau khi giao chiến với thiên ma đã biến mất không dấu vết, không ngờ lại thất lạc ở đây. Lâm Phàm, ngươi đã lập đại công. Chờ trưởng môn xuất quan, vi sư sẽ trình bày rõ tình hình và ban thưởng hậu hĩnh cho ngươi. Gì? Không phải, cái này cũng được à? Sao? Ngươi không muốn? Không phải, ta không. Chuyện gì thế này? Ta chạy trốn mà, lại nhặt được bảo kiếm. Đáng giận, truyền thừa kiếm thần bị hắn lấy mất, bảo kiếm cũng bị hắn tìm thấy. Như vậy, vị trí thánh tử của ta không giữ được. Sư tôn, thanh kiếm này không thể để họ mang đi. Thanh kiếm này làm sao có thể giao cho tên nhóc ngươi? Ở đây ta là người có địa vị cao nhất. Ta sẽ giữ. Đúng. Lâm Phàm chỉ là tu vi luyện khí cảnh, thần khí như vậy nên giao cho sư tôn ta quản lý. Nói bậy. Thanh kiếm này là Lâm Phàm tìm thấy, nên do hắn giữ. Hai người các ngươi có ý gì? Không sao đâu sư tôn. Họ muốn thì cứ cho họ. Người biết điều đó. Tiếp kiếm. Sở Nhi, ngươi tỉnh lại đi. Đừng dọa sư phụ. Ngươi và tôn sư của ngươi đều không có đầu óc. Thanh kiếm này linh thiêng, làm sao ngươi muốn cầm là có thể cầm được? Lâm Phàm, ngươi đánh trọng thương thần tử, tội ác tại trời. Liễu Trường Thanh, ngươi dám ngăn ta? Lâm Phàm là đồ nhi của ta, thần kiếm cũng được hắn tìm thấy, là đại công một việc. Muốn trách thì trách ngươi và đồ nhi ngươi không có đầu óc. Muốn tất cả mọi thứ. Liễu Trường Thanh, đồ nhi ngươi đánh trọng thương sư huynh đệ, phạm vào môn quy, là trưởng lão chấp pháp, không nghiêm trị, biết pháp phạm pháp, tội tăng thêm một bậc. Tông chủ xuất quan, ta nhất định sẽ tố cáo ngươi. Muốn đi thì đi. Này, sư tôn, ông ấy nói đúng. Đệ tử ra tay không biết nặng nhẹ, làm bị thương sư huynh đệ nguyện chịu phạt. Sư tôn, hay là ngươi đuổi ta ra khỏi tông môn đi. Sư tôn, hay là ngươi đuổi ta ra khỏi sư môn đi. Sư phụ làm sao đuổi ngươi ra khỏi sư môn được? Đừng nghĩ đến nữa. Cũng không cần phải tốt với ta như vậy. Lâm Phàm, ngươi khỏe không? Ta mang theo ít thuốc trị thương cho ngươi. Ngươi cầm trước đi. Một lát nữa ta sẽ sai người đưa thêm đến. Cô không dưỡng thương cho tốt, sao lại theo đến đây? Ta không sao. Lần này bị thương về sau đã có dấu hiệu đột phá. Bây giờ thấy ngươi không sao, ta yên tâm rồi. Ta chuẩn bị về bế quan, đột phá nguyên anh cảnh. Như vậy thì tốt quá. Chúc mừng cô. Vậy, đến lúc đó nhớ đến tìm ta. Ta ở Vũ Hóa Môn chờ ngươi. Được, không vấn đề gì. Lão Ngân à, ngươi xem chuyện này náo nhiệt thế nào? Thậm chí cả thánh nữ Vũ Hóa Môn đều trở thành tiểu mê muội của Lâm Phàm nhà ta rồi. Cho dù ngươi tố cáo đến chỗ trưởng môn thì cũng chỉ là tự chuốc lấy nhục nhã. Liễu Trường Thanh, thù này ta ghi nhớ rồi. Chúng ta cứ chờ xem. Lâm Phàm, ngươi quả là phúc tinh của vi sư. Kể từ hôm nay, vi sư dự định giao Thái Cực Điện cho ngươi quản lý. Việc luyện khí của môn phái tương lai do ngươi toàn quyền phụ trách. Nào nào sư đệ, ta cõng ngươi về. Nào. Không được. Người đâu rồi? Đúng vậy. Chuyện gì thế? Tất cả là tại ngươi tìm được bảo kiếm. Mọi người đều muốn chiêm ngưỡng bảo kiếm. Lâm Phàm sư huynh ở đó. Lâm Phàm sư huynh. Lâm Phàm sư huynh. Lâm Phàm cho chúng ta xem bảo kiếm đi. Đúng vậy sư huynh, hãy để chúng ta xem đi. Được rồi, nếu ta mượn cớ tham quan bảo kiếm thu lợi bất chính, chắc chắn sẽ không vui. Đi tố cáo, sau khi trưởng môn xuất quan chắc chắn sẽ phạt ta nặng. Được, nghe ta nói. Mọi người xếp hàng ngay ngắn. Muốn xem bảo kiếm, 1 triệu linh thạch một lần. Được, ta xem trước. Nhường một chút. Đây. Xếp hàng ngay ngắn, ai cũng có. Từ từ thôi. Chỉ được xem, không được sở. 1 triệu linh thạch chỉ được xem một cái nhìn. Sao ngươi không đi cướp đi? Đi. Đây là bảo kiếm của Cửu Dương kiếm thần. Muốn xem thì xem, không muốn xem thì thôi. Đúng thế, đừng làm chậm trễ chúng ta. Thấu hiểu kiếm ý của kiếm thần. Ngươi cũng có đầu óc kinh doanh tốt, xem cho kỹ. Ngươi còn phải học nhiều lắm. Xin hỏi, Lâm Phàm có ở đây không? Người này là ai? Sao mọi người đều tránh xa hắn? Tề Tử Huyên người cũng không biết sao?
Hắn chính là thánh tử của thánh địa Giao Quang, tài năng xuất chúng, được ca ngợi là cao thủ mạnh nhất trong thế hệ trẻ hiện nay. Tại hạ là Tề Tử Huyên, thánh địa Giao Quang. Nghe nói Lâm huynh đã có được thần đặc biệt đến đây mượn kiếm trừ yêu, không ngờ ngay cả thánh tử Giao Quang cũng đến xem kiếm. Thánh địa Giao Quang mạnh lắm sao? Thánh địa Giao Quang là một trong 3 thánh địa ẩn thế hàng đầu thiên hạ, vị thế còn trên cả 5 đại tiên môn. Tề Tử Huyên lại là thánh tử độc nhất vô nhị, đương nhiên là mạnh. Không biết thánh tử Giao Quang muốn mượn như thế nào? Gần đây ma tộc xuất hiện, gây hại cho nhân gian, kiếm trong tay không đủ sức trừ yêu. Nghe nói Lâm huynh đã có được thần kiếm, đặc biệt đến đây mượn kiếm trừ yêu. Ấy, việc này không được, đây là bảo vật của Thái Huyền Kiếm Tông chúng ta, thần kiếm của Cửu Dương Kiếm Thần. Phải thêm tiền. Thánh địa Giao Quang còn mạnh hơn cả 5 đại tiên môn, đắc tội với thánh tử của họ, ta chẳng phải sẽ gặp đại họa sao? Tề mỗ hiểu rõ thanh kiếm này là bảo vật của môn phái, nếu không thể khác, Tề mỗ không muốn mặt dày đến thế, kính xin Lâm huynh cho mượn thần kiếm. Nếu trừ yêu thành công, ngày sau nhất định sẽ hậu tạ. Ta thấy người thật lòng muốn mượn, ta cũng không khó dễ ngươi. 1 tỷ linh thạch. Quá đen tối rồi, cái này. Đúng thế, toàn bộ cuộc đời này ta chưa từng thấy nhiều linh thạch như vậy. Ngươi xem thanh kiếm này, còn mượn nữa không? Quá tốt. Hả? Quá tốt. Hả? Cái này. Gã đại ngốc này đúng là có tiền. Nếu trưởng môn biết ta cho người khác mượn thần kiếm của tông môn, chắc chắn sẽ đuổi ta ra khỏi tông môn. Thánh tử không cần vội trà, cố gắng tu luyện, nhanh chóng đột phá. Được. Cảm ơn Lâm huynh đệ đã giúp đỡ. Từ Lâm Phàm tự ý cho người khác mượn kiếm của tông môn. Nếu chuyện này để trưởng môn biết, ta xem ngươi giải thích thế nào. Kính đón trưởng môn xuất quan. Trong thời gian ta không có mặt, vất vả cho mọi người bảo vệ tông môn. Không biết gần đây có chuyện gì lớn xảy ra không? Đệ tử ta Lâm Phàm đã đánh thức Thái Cực Lô, được thừa kế của kiếm thần và tìm lại pháp khí, phương vật mẫu khí kiếm, làm cho Thái Huyền Kiếm Tông nổi danh khắp nơi. Tốt. Thật sự trời phù hộ Thái Huyền Kiếm Tông của chúng ta. Là phúc là họa, chưa chắc đâu. Đường Sơ, người nói cái gì vậy? Tâu trưởng môn, Lâm Phàm dựa vào việc mình là truyền nhân của kiếm thần, ở Thái Cực Điện thu thập 10 tỷ linh thạch, cho mượn vạn vật mẫu khí kiếm. Còn chưa biết có lấy lại được hay không. Nếu không lấy lại được, tông môn chúng ta sợ rằng sẽ trở thành trò cười của mọi người. Mau dẫn ta đi xem. Chán quá. Người chính là Lâm Phàm, ông già. Ông cũng đến câu cá à? Sư tôn, các người đều đến câu cá à? Lâm Phàm, người có biết tội? Ta có tội gì? Ngươi tự tiện cho người khác mượn thần kiếm của tông môn, nếu không lấy lại được, mặt mũi của Thái Huyền Kiếm Tông chúng ta đều bị ngươi làm mất hết rồi. Ai nói ta cho người khác mượn thần kiếm của tông môn là giả? Giả mà còn dám đòi giá cao như vậy, ngươi không phải là lừa người sao? Danh tiếng của tông môn đều bị ngươi hủy hoại rồi. Trưởng môn, việc này thật sự không phải lỗi của ta trên trời, là muốn bọn họ biết khó mà lui. Nhưng mà bọn họ nhất định phải mượn, ta ngăn cũng không được. Ngươi còn dám cãi, tội càng thêm một bậc. Tôn chủ, ngài nhất định phải nghiêm trị Lâm Phàm để làm gương cho mọi người. Từ nay về sau, ai còn dám đến với Thái Huyền Kiếm Tông chúng ta, có lý. Lâm Phàm, người ngang ngược vô lý. Từ nay trở đi, giam cầm ở kiếm các sám hối, không có lệnh của ta, cả đời không được rời đi. Hả? Vạn vạn không được. Nhập kiếm các như vào biển sâu, từ nay tu luyện thành người qua đường. Lâm Phàm làm nhục danh dự tông môn, tội không thể tha. Ai cầu xin cho hắn cùng bị xử tội, không cần nói nữa. Giao Quang Thánh Tử, ngươi làm sao lại thành ra thế này? Ngươi phải hỏi hắn. Giao Quang Thánh Tử, ngươi làm sao lại thành ra thế này? Ngươi phải hỏi hắn. Tôn chủ, chắc chắn đây đều là lỗi của Lâm Phàm, chắc chắn là hắn đã cho Giao Quang Thánh Tử mượn thanh kiếm giả, mới hại Thánh Tử thành ra thế này. Tạo nghiệp, tạo nghiệp. Liễu Trường Thanh, đây chính là ngươi dạy dỗ ra đệ tử tốt, làm cho thảm hại như vậy, phạt chắc chắn không thoát. Lần này có thể đuổi khỏi tông môn rồi. Giao Quang Thánh Tử đừng vội, ta nhất định sẽ làm chủ công bằng cho ngươi. Lâm Phàm, mau quỳ xuống, tỏ vẻ xin lỗi Giao Quang Thánh Tử. Không cần. Ta đến đây không phải để gây sự, ta đến đây để cảm ơn Lâm đạo hữu. Hả? Cảm ơn Lâm đạo hữu đã cho ta mượn thanh kiếm, ta thành công chém giết phần thần thiên ma. Cảm ơn. Cảm ơn. Không phải, tình huống gì thế này, ta hơi ngơ ngác. Chuyện là thế này.
cầm một thanh kiếm gãy mà dám đến khiêu chiến ta. Đây là bảo kiếm của Cửu Dương kiếm thần, sao có thể? Thần kiếm, ta khinh thường bảo vật của hắn. Thanh kiếm có thể nổ, quả nhiên là bảo vật chân chính. Ta thành công rồi, ta thành công rồi. Cho nên, ta đặc biệt đến tạ ơn Lâm huynh. Đây là bí mật bất truyền của Thánh địa Yêu Quang, đặc biệt tặng nó cho Lâm đạo hữu. Đây chính là bí điển chân phái của Giao Quang Thánh địa, thế mà tặng đi. Thánh tử Giao Quang, món quà này có phải hơi quá quý giá không? Hiện giờ ta đã Nguyên Anh đại thành, không lâu nữa là có thể nhập thần. Vị trí Giao Quang Thánh tử này chắc chắn là của ta. Ta nói được thì tự nhiên được. Tông chủ, vậy thì nhận đi. Tông chủ, hiện tại xem ra Lâm Phàm không những không có tội mà còn lập đại công. Có lý. Vậy thì miễn trừ hình phạt cho Lâm Phàm và ban thưởng cho hắn 100 viên Hóa Long đan. Tông chủ anh minh. Hay, không phạt nữa. Tông chủ, người thật sự là lời nói gió bay rồi. Hỗn láo, mau tạ ơn tông chủ đi. Tạ ơn tông chủ. Vậy là lễ đã xong, ta cáo lùi trước. Lâm đạo hữu, ta và ngươi sẽ gặp lại tại Đại Điển Thiên Bảng. Đại Điển Thiên Bảng. Thiên bảng mở ra mỗi 10 năm một lần, kéo dài. Các thiên tài và thánh tử của các đại môn phái sẽ đều tham gia. Người thắng sẽ được ghi danh thiên bảng, được ban trăm phúc thiên đạo. Lâm Phàm, ngươi được thừa kế kiếm thần. Đại Điển Thiên Bảng lần này nhất định thuộc về ngươi. Tiếp theo, phải tu luyện chăm chỉ đó. Lâm Phàm, tông chủ coi trọng ngươi như vậy, ngươi có cảm tưởng gì? Mệt rồi, hủy diệt đi, mau lên. Lâm Phàm, ngươi đã là thánh tử rồi, sao còn mặt mày khó coi thế? Ngươi mãi mãi không hiểu nỗi buồn của ta, giống như ban ngày không hiểu đêm tối. Ngươi nói xem, ngươi ít ra cũng cố gắng hơn chút nữa để ta không phải là được giải thoát sao? Có liên quan gì đến ta? Hơn nữa bây giờ ta đã ăn năn hối cải rồi. Nghĩ lại trước kia đối xử với người tệ như vậy, ta thật sự không phải là người. Thôi, cứ như vậy, bao giờ ta mới có thể thành tiên đây? Viên đan này thì tốt, nhưng không thể ăn nhiều. Ăn nhiều sẽ gây ra hiện tượng nhờn, sau này càng khó đột phá hơn. Có rồi, ta sẽ xem đan dược như hạt dưa mà ăn. Cứ luyện cho cái nick này hỏng luôn. Xem các người có đuổi ta đi không? Lâm Phàm, ngươi làm gì vậy? Ta không có sở thích đoạn tu. Nhưng mà nếu ngươi nhất định muốn, không phải là không được. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Ta muốn nhờ ngươi giúp một việc. Cái này toàn linh thạch, tất cả đổi thành đan dược. Còn cả những thứ này nữa, trong này có cả chục tỷ linh thạch đấy. Ngươi đã suy nghĩ kỹ chưa? Ta đã suy nghĩ rất kỹ rồi, mau đi. Thành bại một sớm một chiều. Kỳ lạ, viên Hóa Long đan này cũng không như tưởng tượng hiệu quả lắm. Mặc kệ nó, cứ tiếp tục ăn. Như ta, ăn Hóa Long đan như ăn kẹo. Xưa này cũng là người đầu tiên nhỉ? Đến rồi, đến rồi. Kỳ lạ, sao lại có người trong môn phái độ kiếp? Nhìn hướng này, hình như là chỗ ở của Lâm Phàm. Không tốt, Lâm Phàm. Đây là điểm báo trước khi thiên kiếp giáng lâm. Lâm Phàm chỉ mới ở giai đoạn luyện khí, làm sao lại có thể dẫn đến thiên kiếp? Lâm Hành thế nào rồi? Nói nhanh lên. Lâm Phàm, hắn đã ăn Hóa Long đan, có vẻ như sắp đột phá. Không thể nào, thiên kiếp chỉ có từ giai đoạn kim đan trở lên hiện. Hắn chỉ là luyện khí cảnh, phải ăn bao nhiêu đan mới có thể dẫn đến thiên kiếp? Nói nhảm, 10 viên đan dược làm sao có thể gây ra động tĩnh lớn như vậy? Hóa Long đan nhà ngươi mạnh mẽ như vậy sao? Ý ta là 10 vạn viên. 10 vạn viên.
Hắn lấy đâu ra nhiều đan dược như vậy? Thằng nhóc đó đã đổi tất cả linh thạch thành đan dược, hỗn láo. Đây không phải là làm vậy sao? Xong rồi, thiên kiếp mãnh liệt như vậy, Lâm Phàm sợ là sẽ hồn phi phách tán mất. Không thử làm sao biết được, có cơ hội hay không? Thiên kiếp này lại khủng khiếp như vậy, lão phù sống hơn 100 năm cũng chưa từng thấy thiên kiếp mãnh liệt như vậy. Lâm Phàm lần này sợ là sẽ tệ rồi. Lâm Phàm, nếu còn nghe thấy sư phụ nói chuyện thì mau ra ngoài, không thì con sẽ chết đó. Lâm sư đệ, Lâm Phàm, mau ra ngoài. Ồn ào quá, chuyện gì xảy ra vậy? Kỳ lạ, sao ta lại không nhúc nhích được? Xấu rồi, ta sẽ không phải là nhập ma rồi chứ? Ngươi muốn chết sao? Đây là thiên kiếp thần lôi, cho dù ngươi là nguyên anh kỳ cũng không thể can thiệp vào thiên kiếp của người khác, chỉ làm phản tác dụng mà thôi. Lâm Phàm là đồ nhi của ta, không thể bỏ mặc hắn. Thần thông không địch lại nghiệp lực, sợ rằng chỉ có Đại La Kim Tiên mới có thể cứu hắn. Lâm Phàm có ơn tái tạo đối với ta, cho dù có chết ta cũng phải cứu hắn. Sư tỷ, ta đi cùng người. Các người điên rồi sao? Đây là thiên kiếp thần lôi, hậu của khi chống lại thần lôi chỉ có một, đó là chết. Đại trượng phu có việc nên làm, việc không nên làm. Ngươi tưởng ai cũng giống ngươi? Nịnh bợ, chỉ thấy lợi nhỏ mà quên đại nghĩa. Lâm Phàm, ta đến giúp ngươi. Lâm Phàm, Lâm sư đệ, chết đi Lâm Phàm, ngươi chết rồi. Ta chính là thánh tử tương lai duy nhất của kiếm môn. Ôi trời, ta chỉ là ăn nhiều đan dược thôi mà, sao lại dùng pháo bắn ta chứ? Ta không dám nữa. Vạn vật mẫu khí kiếm. Đây là vạn vật mẫu khí kiếm. Vạn vật mẫu khí kiếm là thần khí chi vương, có thể ngăn chặn thiên lôi thần kiếp. Quên mất chuyện này rồi, mau vào xem Lâm Phàm thế nào. Đi. Lâm Phàm, Lâm Phàm, Lâm Phàm. Lâm Phàm. Chết rồi. Lâm Phàm. Chết rồi. Sao lại thế này? Sư tôn, chia buồn. Hậu sự của Lâm Phàm ta nhất định sẽ làm tốt, để hắn được an táng trọng thể. Lâm Phàm à Lâm Phàm, ngươi cũng có ngày này, tiếc là không giết được ngươi. Thật là hời cho ngươi. Trường Thanh, hãy tiết Ái Thuận biến đi. Người chết không thể sống lại. Lâm Hành, mang Lâm Phàm đi an táng đi. Lâm Phàm, đều là tại ta không chăm sóc tốt cho ngươi. Ta sẽ giúp ngươi chăm sóc tốt Diệp sư tỷ. Ôi trời, chết mà sống lại. Nhà ngươi bắt mạch của áo. Sao lại đến đây hết vậy? Nghịch đồ, người có biết tội. Sư tôn, đệ tử biết tội. Đệ tử tự tiện nuốt lượng lớn Hóa Long đan, sợ cả đời này không có duyên với tiền đạo, mong sư tôn trừng phạt. Ngươi lại đột phá, lại đạt tới cảnh giới kim đan. Kim đan kỳ. Kim đan kỳ. Có ý gì? Lão phù chính là tu sĩ hóa thần kỳ, tung hoành tiên đạo nhiều năm, tuyệt đối không nhìn nhầm. Ngươi chính là đột phá, còn liên tiếp đột phá 2 cảnh giới. Ta biết rồi, nhất định là Lâm Phàm ăn quá nhiều Hóa Long đan, lượng lớn linh khí này tràn vào trong cơ thể, phá rồi lại lập, ngay lập tức đột phá đến kim đan. Một cái phá rồi lại lập tốt, trong một ngày liên tiếp đột phá 2 cảnh giới. Nhìn khắp toàn bộ giới tu tiên, cũng tuyệt đối không có người thứ hai. Phương thức tu luyện táo bạo như vậy, người cũng có thể nghĩ ra. Lâm Phàm, ngươi thật lợi hại. Được rồi Lâm Phàm, phương pháp tu luyện này sai một bước thì chính là vạn kiếp bất phục. Sư phụ trách lầm con rồi. Tuyệt vời, nhất định phải trọng thưởng. Nhưng mà hiện tại con đã là thánh tử của tông môn, cộng thêm trưởng lão cầm kiếm, không còn gì để phong nữa rồi.
Ồ, được rồi, vị trí trưởng môn của ta nhường cho con vậy. Trưởng môn đừng đùa. Nếu như vậy, Lâm Phàm, vậy ta phong con làm phó trưởng môn. Hy vọng tương lai còn có thể trưởng quản Thái Huyền Kiếm Tông, tiến tới đỉnh cao hơn. Trời phù hộ Thái Huyền Kiếm Tông, trời phù hộ Thái Huyền Kiếm Tông, trời phù hộ Thái Huyền Kiếm Tông. Ta cảm ứng được trong Thái Huyền Kiếm Tông có thiên kiếp giáng lâm. Là ai? Đột phá đến cảnh giới kim đan, bẩm trưởng môn, là Lâm Phàm. Lại là tên phế vật này. Hắn phá hỏng bao nhiêu việc tốt của ta rồi. Đúng vậy. Không biết hắn gặp được vận may gì mà có thể liên tiếp đột phá, lại còn được trưởng môn coi trọng, đặt cách thăng chức làm phó trưởng môn. Trên người tên này nhất định có cơ duyên lớn. Nếu có thể nuốt hắn, ta sẽ bước lên một tầng cao hơn. Hiện tại đã có cơ duyên. Để ma tông giải thể của ta đại thành, hãy tìm cho ta một thân thể thích hợp, trà trộn vào thiên bảng đại điển. Trưởng môn yên tâm, thân thể đã chuẩn bị xong cho người rồi. Ta muốn ngũ đại tiên môn, sinh linh đồ thán. Tại sao? Tại sao hắn, Lâm Phàm chỉ cần như vậy là có thể được vạn người cưng chiều? Rõ ràng ta cũng là thần tử. Thần tử, đêm dài như thế, xuân phong ngắn ngủi, ngươi nỡ lòng nào để ta cô đơn một mình sao? Năm đại tông môn, tiếp theo hãy nếm thử lửa giận của Thiên Ma Tông ta đi. Đại điển thiên bảng kỳ này do Thái Huyền Kiếm Tông ta chủ trì, quy tắc vẫn như cũ, bốc thăm đấu đôi. Cuối cùng 10 người đứng đầu sẽ được ghi danh vào thiên bảng. Vòng đầu tiên, thánh tử Thái Huyền Kiếm Tông Lâm Phàm đối đầu với thánh nữ Vũ Hóa Môn Chu Thiên Âm. Thánh nữ Vũ Hóa mới đột phá cảnh giới Nguyên Anh, tương lai vô lượng. Lần này thiên bảng top 3 chắc chắn có chỗ đứng của nàng. Đó là Lâm Phàm sao? Nghe tên thì bình thường, lâu rồi không gặp, ta không mấy lạc quan về hắn. Chúng ta lại gặp nhau rồi, mấy ngày không gặp. Chủ thánh nữ càng thêm xinh đẹp hơn xưa, người cũng không tệ. Thực ra đã đột phá cảnh giới kim đan ấy, may mắn thôi. Nếu ta thua ngay từ đầu, tông chủ chắc chắn sẽ nổi giận. Được rồi, ta quyết định dàn xếp một trận đấu giả. Chủ thánh nữ, chú ý, Lâm Phàm đã giúp ta 2 lần, giờ ta đã tu luyện đến cảnh giới Nguyên Anh, không cần phần thưởng của thiên bảng, đã đến lúc báo đáp rồi. Nào, đây, đau chết ta rồi. Kiếm pháp của Lâm huynh tinh xảo, ta xin bái phục. Vòng 1 Lâm Phàm thắng. Gì? Cái gì? Lâm Phàm thắng. Hoàn tiền, hoàn tiền. Mẹ nó, đánh giả còn có thể giả hơn nữa. Ta đã bỏ ra 10 vạn linh thạch để mua thua của người đấy. Bà già này đúng là làm chuyện xấu. Im lặng. Đại điển tiếp tục. Vòng 2, thánh tử Lâm Phàm của Thái Huyền Kiếm Tông đối đầu với thánh tử của Yêu Quang Thánh Địa, Tế Tử Hiên. Tốt rồi, Tế Tử Hiên mạnh hơn ta nhiều, ta chắc chắn không đánh lại hắn. Thua cũng hợp tình hợp lý. Tế huynh, trận chiến giữa những người đàn ông nhất định phải toàn lực ứng phó. Kính phục quyết tâm của huynh. Lâm huynh, chú ý. Không ngờ Lâm huynh không chỉ kiếm pháp vô song mà cả trường pháp cũng vô cùng tinh xảo. Ta bái phục. Bái phục. Ngươi, các ngươi đang làm gì vậy? Các ngươi đang diễn kịch ta sao? Đây không phải là so tài thực lực tu vi, mà là nhân tình thế cố. Ta không bao giờ đánh bạc nữa, tất cả đều là màn trời tối đất. Vòng 2, Lâm Phàm thắng.
Danh sách đứng đầu 5 người trên bảng xếp hạng. Còn ai thách đấu nữa không? Còn ta. Đệ tử tốt của ta. Cuối cùng người cũng đến. Lâm Phàm, dám chiến với ta một trận không? Lâm Phàm, dám chiến với ta một trận không? Không được. Điều này không hợp lệ. Có gì không được? Liễu Trường Thanh, ngươi đừng quên, chỉ cần là thần tử đều có tư cách tham gia đại điển bảng xếp hạng. Toàn bộ Thái Huyền Kiếm Tông lớn như vậy, muốn độc chiếm sao? Để họ đánh. Để họ đánh. Nếu ta phải bảo vệ Lâm Phàm sẽ chọc giận mọi người. Đệ tử, ngươi tự cầu nhiều phúc đi. Không được, không thể đánh. Ồ, có gì không được? Lâm Phàm đã thắng 2 trận rồi. Ngươi vừa đến đã muốn thách đấu hắn sao? Giả vờ tốt bụng làm gì? Quên rồi. Lúc trước, ngươi đã đàn áp Lâm Phàm đó là trước kia. Bây giờ ai dám bắt nạt Lâm Phàm? Chính là với ta. Lâm Hoành không đội trời chung, chỉ là cảnh giới trúc cơ sơ kỳ, còn dám vinh váo. Đường thần tử một ngón tay đều có thể bóp chết ngươi. Ngươi muốn công bằng đúng không? Ta cho ngươi công bằng. Tông chủ, bốc thăm đi. Vòng 3, Thánh tử Lâm Phàm của Thái Huyền Kiếm Tông đấu với thần tử Đường Sơ. Lần này, ngươi không còn lời nào để nói nữa chứ? Bây giờ nếu không đánh, mọi người sẽ cho ta là một tên nhát gan. Sư tôn và tông chủ cũng mất mặt, chắc chắn sẽ trừng phạt ta. Không thể đánh. Không đánh nữa. Ta thừa nhận ta không đánh lại hắn. Ta chịu thua. Bảng thiên này ta không tham gia nữa. Ngươi là một tên vô dụng. Vì ngươi đã như vậy rồi. Lại đây, bò qua đây. Chờ ta chiếm được vị trí thứ nhất trên bảng. Ta để ngươi canh giữ sơn môn, làm chó giữ cửa cho ta thế nào? Ngân Kiếm, ngươi còn quản giáo đồ đệ của ngươi không? Hỗn láo, ngang ngược. Ta sẽ đấu với ngươi. Ta là thánh nữ của Vũ Hoa Môn. Ta sẽ đấu với ngươi. Nếu ngươi thắng, tự nhiên sẽ được ghi danh vào bảng thiên. Nếu ngươi thua, thì xin lỗi Lâm Phàm. Thánh nữ cái gì? Ta thấy ngươi đã động lòng. Bảo vệ một tên phế vật, đáng giá sao? Ngươi mới là phế vật. Mù quáng không nhận ra chân long. Bỏ rơi Lâm Phàm. Là ngươi đã phạm sai lầm lớn nhất trong đời. Không ngờ, nàng ấy lại quan tâm ta như vậy. Ta khinh. Lão nương không hối hận. Sơ ca ca, cô ta đánh ta. Được. Chu Thiên Âm, ta đánh nhau với ngươi. Thấy chưa? Ngay cả thánh nữ Vũ Hóa cũng không phải đối thủ của ta. Còn ngươi, tên phế vật, chỉ dám trốn sau lưng đàn bà. Thật là rác rưởi. Lâm Phàm, đừng mắc mưu. Hắn cố ý chọc tức ngươi. Ta chưa thua. Lại nữa. Chu Thiên Âm. Chu Thiên Âm, ngươi xem, đây là người ngươi bảo vệ. Ngươi bị đánh như vậy rồi, hắn chỉ dám nhìn từ xa. Thật vô dụng. Thật hèn nhát. Cũng mạnh hơn ngươi. Ngươi muốn chết. Xin lỗi, đã để cô chịu khổ. Lâm Phàm, mau xuống đi. Ngươi không đánh lại hắn, nhưng ta không thể nhịn. Người phụ nữ mình yêu chịu khổ. Lâm Hoành, dẫn cô ấy xuống. Bây giờ là chuyện giữa hai chúng ta. Chỉ bằng tu vi kim đan của ngươi, trước mặt ta không khác gì con kiến. Con kiến nhỏ bé lại dám chống lại trời. Ta chưa thua. Lại nữa. Để ta xem ngươi có thể đỡ được mấy chiêu của ta. Lại nữa. Đừng đánh Lâm Phàm nữa. Lâm Phàm, ngươi không đánh lại hắn đâu. Được, ngươi muốn chết, ta sẽ giúp ngươi. Kiếm giả, Tâm Chỉ Nhận, vừa có thể sát sinh, lại có thể hộ sinh. Chết đi. Tới đi. Cuối cùng cũng kết thúc rồi sao? Cái gì? Sao trời lại tối thế này? Cái gì thế kia?
Chạy, mau chạy. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn Xuân Phương. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Có thể bước ra được thân phận thật của ta. Thằng nhóc này không tệ. Ma Tông tông chủ, người sao lại ở đây? Dĩ nhiên là bởi vì ta ở Thái Huyền Kiếm Tông các ngươi có nội ứng. Tầm Châu, là ngươi. Không phải ta thì là ai? Thái Huyền Kiếm Tông là đệ nhất tông môn thiên hạ, ngày thường đối với ngươi không tệ. Ngươi vì sao phản bội tông môn? Phản phúc? Cái gì mà đệ nhất tông môn thiên hạ? Chỉ là một tông môn rác rưởi suy tàn mà thôi. Chỉ có Ma Tông mới xứng đáng để ta hầu hạ. Ngươi làm gì đồ nhi của ta? Trả đồ nhi lại cho ta. Thật là ồn ào. Chết đi cho ta. Lão Ngân, Ngân Kiếm, tiện nhân ngạo mạn. Ngươi, nộp ra kiếm thần truyền thừa. Ta có thể cân nhắc để ngươi toàn thây. Nếu ta nói không thì sao? Vậy ta tự lấy. Dám thương đồ nhi của ta, chết chắc. Ma tà ngoại đạo, trời không dung. Tông chủ, ta đến giúp người. Vô ích. Nhiều hơn nữa cũng vô dụng. Tông chủ, ta không chịu nổi nữa. Mau dừng lại. Bổ sung linh khí cho ta là vinh hạnh của ngươi. Ngươi yên tâm đi, ta sẽ nhớ công lao của ngươi. Sư tôn, Diệp sư tỷ, người có kiếm mẫu khí vạn vật hộ thể, mau đi. Vậy các ngươi định làm sao? Đừng lo cho chúng ta, người mau đi. Hôm nay ai trong các ngươi cũng không đi được. Người muốn ta, sao phải khó dễ họ, để họ đi. Muốn họ sống, được. Như một con chó quỳ xuống cầu xin ta, ta tha cho họ một mạng. Được. Người nói đó. Lâm Phàm, không được. Không được, ta liều mạng với ngươi. Bây giờ các người không biết điều, đừng trách ta vô tình. Ta tiễn các người lên đường. Huyết hà thôn thiên. Ta phải cứu thế nào? Ta còn có thể làm gì? Đừng lo cho chúng ta nữa, mau đi đi. Không đi nữa thì muộn mất. Ta còn có kiếm mẫu khí vạn vật, thiên ma giải thể đại pháp. Ngay cả thần khí cũng vô dụng, trừ phi chân tiền giáng lâm. Nếu không, không ai là đối thủ của ta. Chân tiên. Đúng rồi trưởng môn, mau đuổi ta ra khỏi sư môn. Đến lúc này rồi, sao còn nghĩ đến chuyện đó? Đừng quan tâm nhiều, làm theo lời ta. Được, dù sao cũng sắp chết. Vậy ta sẽ giúp ngươi. Lâm Phàm, từ nay trở đi, ngươi bị đuổi khỏi Thái Huyền Kiếm môn. Sau này không còn đệ tử của Thái Huyền Kiếm môn nữa. Nghe rõ chưa? Chúc mừng ký chủ bị đuổi khỏi tông môn, thưởng cấp chân tiên. Ta thành tiên rồi. Sức mạnh khủng khiếp như vậy. Đây là cảnh giới của tiên nhân. Không thể nào, không thể nào. Ngươi có thể lập địa thành tiên. Ngươi không phải rất kiêu ngạo sao? Ngươi lại kiêu ngạo cho ta xem. Thật ra, ta khá thích vẻ kiêu ngạo lúc nãy của ngươi. Trùng. Đừng quá kiêu ngạo. Kiêu ngạo thì sao? Ta hỏi ngươi, phục hay không phục? Không phục. Phục hay không phục? Ta đi, ta sai rồi. Ta đi. Đi. May mắn là nó không đuổi theo. Là Ma Tôn mà lại xem chúng sinh như cỏ rác, đã tàn sát bao nhiêu sinh mạng. Mỗi phần sức mạnh của ngươi đều được xây dựng trên vô số đau khổ và hy sinh. Hôm nay ta nếu tha cho ngươi, ngươi có dám đảm bảo sau này sẽ không hại người nữa không? Ta có thể.
Xin lỗi, ta không tin. Thiên Ma đã chết. Tất cả đều là công lao của Lâm Phàm. Lâm Phàm, ngươi lập đại công. Vị trí trưởng môn này ta sẽ nhường cho ngươi. Đệ tử của ta hiện giờ đã là chân tiên rồi, làm sao có thể để mắt tới cái môn phái này. Lâm Phàm, nguyên lai là ngươi luôn muốn bị đuổi ra khỏi sư môn. Ta không cố ý muốn lừa mọi người. Không sao, dù sao thì mọi chuyện cũng đã kết thúc. Đây là thiên kiếp. Lâm Phàm, ngươi công đức viên mãn, tu thành chân tiên, không thể ở lại coi này. Có vẻ đã đến lúc phải từ biệt rồi. Sư tỷ, cảm ơn sư tỷ đã chăm sóc ta trong thời gian qua. Nếu có duyên, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở tiên giới. Một lời đã định. Sếp, hay vẫn nên gọi cô là Chu Thánh Nữ. Cứ gọi ta là Thiên Âm. Thiên Âm, cô còn nhớ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, ta hỏi cô tin vào tiền kiếp luân hồi không? Nhớ. Tốt. Vậy bây giờ cô tin vào tiền kiếp không? Người nói có, ta sẽ tin. Tốt. Vào tiền kiếp cô nói cô thích ta, không được lừa ta. Tông chủ, sư tôn, lão Lâm, sư tỷ, Thiên Âm, chúng ta sẽ gặp lại ở tiên giới. Tiên giới gặp lại.